Mùa hè đối với bọn trẻ chúng tôi ngày xưa không bao giờ có khái niệm đi du lịch, cũng không có học thêm, không phải thế trường. Cứ thi học kỳ 2 xong, xếp gọn sách vở vào một góc và bắt đầu những ngày hè sôi động. Là những ngày mà mấy đứa trẻ miền quê của tôi rong ruổi đầu trên xóm dưới chơi đùa cả ngày. Mấy tháng hè dành trọn vẹn cho vui chơi và làm những việc mình yêu thích. Đã bao mùa hè trôi qua và giờ trưởng thành, nhưng những kỷ niệm ngày hè tuổi thơ vẫn đầy ắp trong tim tôi, để mỗi mùa hè đến lại thêm xao xuyến nhớ nhung bạn bè. Miền ký ức ấy là những giờ học cuối năm, những buổi tan trường gần đến kỳ nghỉ hè, sao mà yêu thế. Nhớ về quá khứ trong chúng ta, ai rồi cũng có một khái niệm về ký ức tuổi thơ của riêng mình. Dù có đẹp hay không thì nó cũng là một phần không thể thiếu để viết lên những trang giấy trong cuộc đời. Với tôi thì tuổi thơ là một loại cảm xúc nào đó thân thương đến nỗi chẳng rõ ràng để gọi thành tên, nên tôi gói gọn chúng lại đơn giản hơn trong hai chữ ký ức. Tuổi thơ là khoảng thời gian với bao hồi ức thân thuộc và ngọt ngào mà tiềm thức tôi luôn mang theo trong suốt quá trình trưởng thành, là những kỷ niệm chẳng bao giờ tôi có lại lần thứ hai trong sự xoay dần của cuộc đời ngắn ngủi. Và khi nhắc đến tuổi thơ, thì thứ đặc biệt là sâu đậm trong tôi chính là ký ức mùa hè, mùa dấn dương tiếng cười rộn rã của những đứa bạn trong xóm. Tuổi thơ tôi cũng như những đứa trẻ của miền quê sông nước khác luôn được bao quanh bởi hình ảnh lũy tre rì rào gió thổi, bờ ao nhỏ xinh mang đầy tôm cá, ngọn dừa xào xạc soi rọi bóng dưới nắng chiều, cùng đồng ruộng mênh mông và dòng sông xanh ngát. Hoặc cảnh không thể tuyệt vời hơn cho tôi và lũ bạn trong xóm là trốn ngủ trưa rong ruổi cùng nhau chơi đủ thứ trò vào những ngày hè oi ả. Với tôi thế là vô cùng đủ. Tôi cảm thấy mình có chút may mắn hơn những bạn ở thành thị khi được nếm trải đầy đủ những dư vị tuổi thơ ngọt ngào của quê hương mình. Mùa hè về trên quê hương tôi, thời tiết thật không mấy dễ chịu, nhưng đó lại là thời điểm của mấy đứa trẻ như tôi thích nhất. Mùa không áp lực với sách vở, không phải đèo nhau đến trường, chỉ lẩn quẩn cùng nhau đi qua ngày tháng tuổi thơ hồn nhiên và bình dị. Mùa hè năm ấy, ban ngày trời nắng chang chang như lửa ập xuống đầu, nhưng bù lại chúng tôi có hàng dừa rợp mát, lá xanh rực rỡ cả một khoảng không. Tôi cùng lũ trẻ trong xóm lân la tìm thú vui nho nhỏ trong những con mương đầy bùn đất. Rồi những trò như cắm câu, bắt cá hay tắm ao lại bắt đầu. Bất giác chúng tôi như chìm trong niềm vui bất tận ấy và quên bẵng đi giờ cơm đang đến, quên luôn cả những âm thanh quen thuộc phát ra từ người lớn. Tụi mày toàn ăn rồi phá. Thế đó, trẻ nhỏ chúng tôi có những niềm vui đơn giản lắm. Chơi gì cũng được, miễn là chơi cùng nhau. Chơi những trò chơi dân gian là tung tăng cả một ngày không thấy mệt, cũng chẳng thèm chán. Lúc nào cũng có một sức hút mãnh liệt đối với bọn tôi. Mà đến bây giờ nhớ lại thì chợt nhận ra, chơi những trò chơi ấy cũng giúp chúng tôi rèn luyện được kỹ năng cần có một sức bền, sức khỏe nhất định. Ai khỏe tốt, khả năng thắng càng cao. Ngoài những cuộc chơi trò này trò kia của những trò chơi dân gian, tuổi thơ tôi còn có hình ảnh trái dừa nước, thứ quà vặt ngon nhất hạng của con nít vùng quê miền Tây thuở xưa và đang dần trở thành đặc sản tỏa đi phố thị. Ký ức trò chơi dân gian hoặc là cái gì nữa, hiện tại nó rất là mai một. Mình muốn dẫn con em nó xuống đây là cái cồng chim để là ôn lại những kỷ niệm là thời xưa của mình, là mình vui chơi đập lon nhảy dây
câu cá. Tuổi thơ luôn là phần ký ức không thể quên trong cuộc đời mỗi người, bởi không đơn thuần là dấu ấn thời gian. Đó còn là một vùng trời mơ ước, những hoài bão tươi đẹp được đắp xây từng ngày. Hay đơn giản là những ngày hè ngập tràn ánh nắng, được đi chơi cùng bố mẹ, gia đình, được vui đùa với bạn bè. Nhưng không phải tuổi thơ ai cũng đầy màu sắc. Vẫn còn đâu đó những mùa hè không trọn vẹn. Tôi đã đi qua mùa hè cuối cùng của thời học sinh, với những giọt nước mắt chia xa bạn bè. Đi qua những mùa hè sinh viên nhiều vất vả nhưng ý nghĩa. Cho đến hiện tại, trong bộn bề của cuộc sống, tôi không còn cái cảm xúc háo hức với mùa hè như xưa nữa. Thế nhưng trong những khoảng lặng của cuộc sống, lòng tôi luôn nhớ về những ngày thơ yên ả đó. Mùa hè tuyệt vời nhất là khi được làm đứa trẻ hồn nhiên bên gia đình. Qua rồi nhìn lại, thật nhớ và thương.